Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nếu mà mình không có thời gian nhưng mà vẫn muốn làm được những chiếc bánh thiệt là ngon thì Diễm thấy cái công thức bánh bông lan chuối này rất là phù hợp. Công thức đơn giản nè, nguyên liệu đơn giản và cách làm cũng đơn giản luôn, mà bánh mềm xốp rất là ngon. Trong video Diễm chia sẻ hai công thức, một công thức có trứng và một công thức không có trứng, như là bánh chai vậy đó, để mình dễ lựa chọn. Bây giờ đầu tiên mình sẽ vào bếp làm món bánh chuối với công thức có trứng trước nha. Bánh chuối thì nguyên liệu quan trọng nhất chính là chuối nè. Thì chuối Diễm dùng chuối già hương ha, nếu mà mình có chuối sứ cũng được, nhưng mà quan trọng là chuối phải chín. Thì thường làm bánh này Diễm hay nghe nói là chuối phải chín đen, nhưng mà Diễm thấy nó chín rụt như vậy là được. Nếu mà chín đen quá thì nó mất đi cái mùi thơm tự nhiên của chuối. Khuôn bánh cho công thức này thì Diễm dùng khuôn hình chữ nhật có kích thước là 15 x 25 cm. Và mình lấy một ít bơ đó, mình thoa bên dưới cái đế khuôn như vậy để mình lót cái tờ giấy nướng bánh vào nó giữ lại, nó không có bị xê dịch khi mà mình cho cái hỗn hợp bánh vào. Rồi bây giờ mình đi sơ chế chuối trước nha. Lấy một cái chén nè và Diễm cắt chuối ra. Chuối thì mình chỉ cần lột vỏ rồi mình cắt ra thành từng khoanh là được. Với công thức này mình cần 200g chuối, hoặc nếu không có cần thì khoảng 2 trái chuối. Mình dùng nĩa đó, mình nghiền cho chuối nó vừa nhuyễn. Như vậy là được. Rồi bây giờ mình đi chuẩn bị phần bột. Bột mì thì mình cần 125g. Mình dùng bột mì số 8 hay là bột mì đa dụng đều được nha, hoặc là bột bánh cũng được luôn. Diễm thì Diễm dùng bột bánh, Diễm thấy bột bánh thì giúp cho cái bánh nó xốp hơn. Diễm cho thêm vào đây 2g bột nổi. Cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. Cái hiệu Diễm dùng là hiệu này. Tiếp theo mình có 2g muối nở. Muối nở thì cũng giúp tạo độ nở, nhưng mà khi bánh nguội nó cũng giúp cho bánh mềm hơn. Nếu mà mình không có muối nở thì mình có thể thay bằng bột nổi cũng được. Bây giờ mình trộn cho những nguyên liệu khô này nó đều, nên trộn đều trước ha. Tại khi trộn vào cái hỗn hợp bơ trứng thì mình không nên khuấy nhiều. Về bơ thì Diễm cần 60g là bơ lạc, và mình có thể để bơ mềm ở nhiệt độ phòng, hoặc là Diễm cho vào lò vi sóng nè, Diễm bật lên 30 giây. Đó, cho bơ nó chảy ra tí xíu như vậy thì mình làm liền, mình không phải mất thời gian để mình đợi bơ mềm. Mình cho bơ vào trong cái tô to tí xíu ha. Rồi mình cho vào đây 75g đường bột. Nếu mà không có đường bột thì mình dùng đường cát bình thường. Diễm thì Diễm thích đường bột tại vì nó dễ tan và cũng giúp cho cái bánh nó mềm, nó xốp hơn. Bật máy lên, mình để tốc độ trung bình và mình đánh cho cái hỗn hợp bơ đường này nó bong lên ha. Bơ nó sẽ chuyển sang cái màu vàng thiệt là nhạt như vậy. Rồi mình lấy cái cây trộn bột đó, mình tém bơ lại cho gọn. Rồi Diễm cho vào đây một cái trứng gà. Trứng gà này mình lấy từ trong tủ lạnh ra, hoặc là trứng ở nhiệt độ phòng đều được. Rồi bật máy lên, mình để tốc độ trung bình và mình đánh cho trứng nó hòa đều vào bơ với đường. Rất là nhanh nha, khoảng 20 giây đừng có đánh lâu. Mình thấy nó vừa đều như vậy nè là mình ngưng. Rồi mình lấy chuối hồi nãy mình vừa nghiền nó, mình cho vào luôn. Để cho cái bánh nó đậm đà đó thì Diễm cho thêm vào 2g muối. Và giúp cho bánh nó thơm thì Diễm có 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Và thường làm bánh bên đây Diễm thích cho thêm tinh chất rum nữa, 1/2 muỗng cà phê. Nếu không có thì mình không cho, nhưng mà có thì nên bánh rất là thơm và ngon. Cái chai này thì Diễm mua ở trong siêu thị của Na Uy thôi. Rồi mình trộn sơ cho chuối nè, bơ trứng nó đều với nhau. Trộn nhanh thôi không có cần lâu. Rồi mình lấy bột đó, mình rây nha. Mình nên rây, tại vì bột nổi với muối nở đó mình cần cho nó đều ra. Đó, mình rây một lượt như vậy là được. Và cuối cùng mình cho vào đây 50ml sữa tươi không đường. Rồi mình trộn cho tất cả những nguyên liệu nó đều với nhau. Và Diễm lưu ý là mình không có nên trộn lâu ha. Tại vì nếu mà mình trộn lâu quá đi thì làm bánh nó dai, nó mất đi cái độ xốp. Đó, nhớ trộn bên dưới cái đế thau nữa, vừa đều là được. Diễm thêm vào đây 30g sô cô la hạt,
là cái loại này mình dùng để nướng nha. Cái hiệu này là Diễm dùng thì cái vị nó hơi đậm tại nó loại đen đó. Nếu mà mình thích nó ngọt thì mình mua cái loại sữa đó thì nó sẽ ngọt hơn. Rồi mình trộn thêm cho đều khoảng 10 giây là mình cho liền vào trong khuôn và mình mang mình nướng. Nướng bánh thì lúc nào mình cũng đi làm nóng cái lò nướng trước nha. Khi mà lò nướng nó nóng đủ thì mình mới cho bánh vào. Mình cho hết cái phần bột vào rồi mình tán ra cho nó đều nha. Mình nướng bằng cái khuôn to như vậy thì thời gian nướng nhanh hơn. Và cái bánh nó mỏng Diễm thấy ăn cũng rất là ngon. Khi dàn bột ra đều rồi thì mình cầm cái khuôn lên, mình khỏ vài cái, như vậy nó không bị những cái bọng khí khi mà mình cắt cái bánh ra nó không có được đẹp. Lò nướng nóng đủ rồi thì mình cho bánh vào, mình để ở rãnh giữa của lò nướng nha. Và mình nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F. Lò này mình không có bật quạt ha, nhiệt độ trên và dưới. Và thời gian là 25 cho tới 30 phút. Mình kiểm tra bánh nha, mình xiên vào ngay giữa bánh, mình thấy cái que tre nó khô ráo là bánh chín. Diễm nướng cái này là 28 phút nè. Bánh vừa nướng xong thì mình sờ vào, mình thấy nó rất là mềm luôn. Lúc này mình có thể mang bánh ra, mình để bánh trên một cái rắc đó, cho nó không có bị động hơi bên dưới. Diễm thì Diễm đợi 5 phút là Diễm cắt bánh ra luôn. Bánh này mình ăn nóng hay là ăn nguội Diễm thấy cũng ngon hết, để nguội nó cũng không có bị cứng đâu. Với cái kích thước bánh này thì Diễm cắt ra được 12 miếng. Mình có thể cắt to hơn hoặc nhỏ hơn tùy mình thích. Sau khi cắt xong mang lên trình bày thì mình rắc thêm tí xíu đường bột. Vậy là mình đã làm xong rồi. Bánh vừa thơm nè, mềm xốp và đặc biệt có thêm sô-cô-la, nó thơm, nó đắng đắng mấy em nhỏ rất là thích luôn. Bích Tu nhà Diễm nó ăn một lần chắc cũng phải 3-4 miếng Bánh này mình còn có thể kết hợp thêm với lại kem vani hoặc là kem dừa nè, hoặc là kem tươi mình đánh bông lên, ngon lắm. Bây giờ mình đi làm tiếp công thức bánh thứ hai là bánh chuối chay nha. Về khuôn thì Diễm dùng khuôn để nướng bánh mì sandwich nè. Nó có kích thước cái chiều dài là 21 cm và chiều ngang là 10 cm. Mình cũng thoa tí xíu dầu hoặc là bơ bên dưới rồi mình lót cái tờ giấy nướng bánh lên trên nha. Về bột thì mình cần 120g bột mì số 8 hoặc là bột mì đa dụng đều được. Bột nổi thì mình cần 2g, nếu mà mình thích cái bánh xốp hơn nữa thì mình dùng 3g. Muối nở thì mình cần 2g. Rồi mình cũng trộn cho những cái nguyên liệu khô này nó đều với nhau. Về chuối thì mình cần 300g, thì khoảng gần 3 trái chuối đó. Mình cũng cắt ra thành từng khoanh như vậy. Rồi mình lấy cái nĩa đó, mình nghiền chuối ra. Vừa nhuyễn như vậy là được. Diễm cho thêm vào đây 2g muối, 120g đường bột và mình trộn cho đường, muối và chuối này nó đều với nhau nha. Khi mà mình trộn thì mình thấy cái hỗn hợp nó sẽ loãng ra. Rồi Diễm cho thêm vào đây 45g dầu ăn. Còn nếu mà mình ăn được bơ đó thì mình làm cho bơ nó chảy ra, mình cho vào cũng 45g luôn. Tiếp theo mình cũng rây cái nguyên liệu khô là bột, bột nổi và muối nở vào. Và để cho bánh thơm hơn Diễm có thêm 2g bột quế. Nếu mà mình không có thì mình có thể thay bằng tinh chất vani và tinh chất rum như là cái công thức bánh chuối đầu tiên Diễm có chia sẻ. Rồi mình trộn cho thiệt là nhanh cho những nguyên liệu nó đều với nhau. Làm những cái bánh này thì mình lưu ý là mình không có nên trộn lâu, làm cho cái bánh nó bị dai, nó thiếu độ xốp đó. Sau khi trộn đều xong thì mình cho liền vào trong khuôn và mình mang nướng. Trước khi mang nướng thì mình cũng khỏ nhẹ vài cái cho những cái bọng khí nó bị dở ra. Khi nướng mình cũng làm nóng lò nướng trước nha. Mình để bánh ở rãnh giữa của lò. Thì mình làm nóng lò đó, nhiệt độ 180 độ C, 356 độ F, không có bật quạt, 2 lửa trên và dưới. Và mình nướng ở cái nhiệt độ này trong khoảng thời gian từ 35 cho tới 40 phút. Khoảng 35 phút mình kiểm tra nha. Mình lấy cái que tre đó, mình xiên vào ngay giữa bánh. Mình thấy cái que tre nó khô ráo là bánh đã chín. Bánh chín mình thấy mặt bánh vàng rất là đẹp. Và sờ vào nó mềm lắm luôn. Để bánh trong đây như vậy thì nó rất là dễ bị ẩm.
Vì vậy Diễm sẽ khơi nhẹ cái thành, rồi Diễm lấy cái bánh ra và mình để trên rắc như vậy. Khoảng chừng 10 phút là mình có thể cắt bánh mình ăn được. Bánh rất là mềm và thơm nữa. Bánh này mình có thể cắt sẵn thành từng lát, hoặc là khi nào ăn mình cắt cũng được. Diễm thấy mình để sang ngày bánh vẫn mềm ngon, không hề bị khô. Lúc mà cầm cắt không dám cầm mạnh luôn, tại vì nó mềm lắm. Nó mềm và nó xốp. Dù là bánh chay không có trứng. Để Diễm quay gần cho mình xem. Bánh xốp và mình nướng vừa vàng rất là đẹp. Nếu mà mình ăn chay mà mình thích bánh bông lan thì Diễm thấy mình rất nên thử cái công thức này. Nó mềm nó xốp và nó không có bị khô như là mình làm cái bánh bông lan chay bình thường. Bánh này mình có thể làm sẵn, mình cất vào trong tủ đông đá, khi ăn mình lấy ra cũng ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.